Những cứ liệu trong video chỉ có giá trị tham khảo, không nên dùng làm tài liệu khoa học. Xin chào quý khán giả, đây là một trong những video đầu tiên về thành phố Hồ Chí Minh mà được kênh khá chăm chút về nội dung. Mặc dù trước đây rất nhiều video nhắc đến thành phố này. Với vai trò là một địa phương đứng đầu cả nước về nhiều mặt, thành phố Hồ Chí Minh có diện mạo khá đa dạng, từ những bãi biển đến vùng đất ven sông, từ những vạt rừng ngập mặn đến những dãy núi đồi, từ hải đảo xa xôi đến những trung tâm phố thị sôi động. Và đó là thành phố Hồ Chí Minh. Sài Gòn, vùng đất trẻ. Vào thế kỷ 17, giữa dòng chảy nam tiến của dân Việt, đất Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh hôm nay vẫn còn là vùng đất hoang sơ, rừng cây rậm rạp. Trước khi đô thị Sài Gòn hình thành, Mỹ Tho và Cù Lao Phố đã là những trung tâm kinh tế thương mại đầu tiên của người Việt ở Đàng Trong. Ban đầu nơi này có tên là Craignacourt, chỉ là một đồn thu thuế nhỏ từ năm 1623 và địa danh Sài Gòn lần đầu xuất hiện trong sử Việt là vào năm 1674. Chính vì vị trí giữa Mỹ Tho và Cù Lao Phố, vùng đất bên bờ sông Sài Gòn trở thành một nơi trung chuyển. Cư dân Việt, Hoa và người Cao Miên sống chung lộn, buôn bán và mở mang ruộng đất chung quanh. Tháng 2 năm Mậu Dần 1698, chúa Nguyễn Phúc Chu sai thống suất Nguyễn Hữu Cảnh vào Kinh Lý miền Nam. Trên cơ sở lưu dân tự phát tới khẩn hoang lập ấp, Nguyễn Hữu Cảnh đã lập phủ Gia Định, đặt nền móng cho sự hình thành cả vùng đất Sài Gòn, Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh sau này. Đại Nam Thực Lục Tiền Biên chép, lấy xứ Đồng Nai làm huyện Phước Long, dựng dinh Trấn Biên, lấy xứ Sài Gòn làm huyện Tân Bình, dựng dinh Phiên Trấn, cả hai huyện thuộc phủ Gia Định. Khi ấy đất đã mở rộng được nghìn dặm, dân có trên 4 vạn hộ. Có thể thấy phủ Gia Định thời điểm đó bao gồm cả trung tâm Sài Gòn, Bình Dương, Đồng Nai và Bà Rịa. Người làm video không rõ là có bao gồm cả Vũng Tàu hay không. Phần lớn địa giới thành phố Hồ Chí Minh mới hôm nay chính là phần đất thuộc phủ Gia Định ngày xưa. Thành ra năm 1698 được coi là cột mốc hình thành đô thị Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Đến nay đã trên dưới 330 năm. Sự biến thiên và mở rộng 1808-2025. Năm Gia Long thứ 7 1808, vua bắt đầu đặt ra Gia Định Thành. Vai trò của Gia Định Thành như là một trung tâm kinh tế chính trị cho cả khu vực miền Nam, từ Bình Thuận đến Hà Tiên. Gia Định Thành thông chí viết: Gia Định lĩnh các việc binh dân phú dịch của 5 trấn Phan Yên, Biên Hòa, Vĩnh Thanh, Định Tường, Hà Tiên, xa lĩnh cả trấn Bình Thuận. Như vậy thì vai trò của Gia Định trong giai đoạn này giống như là cánh tay nối dài của chính quyền trung ương tại phía Nam, trở thành trung tâm của khu vực, có thành trì và các cơ sở thương nghiệp, bến cảng dọc bờ sông. Đồng thời, xung quanh vùng Gia Định là vùng lương thực chính yếu. Điều đó dần biến Gia Định trở thành một trong 3 trung tâm quyền lực lớn nhất của cả nước, cùng với Phú Xuân, tức Huế ngày nay ở miền Trung, và Bắc Thành, tức là Thăng Long, Hà Nội. Nói về Thủ Dầu Một và Vũng Tàu, nơi mà sau này thuộc về thành phố Hồ Chí Minh. Thủ Dầu Một trong giai đoạn này cũng giống như những trung tâm làng xã khác ở miền Nam. Nó giữ vai trò như là một trung tâm thương mại nhỏ ở phía Bắc Sài Gòn, Gia Định, đầu mối cho các khu vực thượng nguồn sông Bé, sông Sài Gòn. Còn Vũng Tàu, từ cuối thế kỷ 18, thuyền của Bồ Đào Nha và Pháp đã ra vào cửa biển Vũng Tàu để buôn bán trao đổi hàng hóa. Người Pháp gọi Vũng Tàu là Cap Saint-Jacques, có nghĩa là mũi đất của Thánh Jacobe. Với vị trí trọng yếu, nhà Nguyễn đã lập đồn lũy ở đây để trấn giữ cửa biển, và Vũng Tàu trở thành tiền đồn bảo vệ Gia Định Thành. Gần như nắm rõ địa lý Việt Nam, nên sau khi đánh vào Đà Nẵng, liên quân Pháp Tây Ban Nha dự định sẽ tiến đánh kinh thành Phú Xuân, Bắc Kỳ và Gia Định của Nam Kỳ. Cuối cùng thì họ chọn Gia Định làm mặt trận thứ hai để cắt đường vận chuyển lương thực ra Phú Xuân. Họ tiến vào bằng ngã Vũng Tàu. Những phát súng thần công của nhà Nguyễn tại đồn này đã bắn nhiều phát súng vào chuyến thuyền liên quân Pháp, nhưng không thể cản được bước tiến của các đoàn thuyền phương Tây. Sáng sớm ngày 17 tháng 2 năm 1859, quân Pháp áp sát thành Gia Định và mở cuộc tấn công bất ngờ bằng pháo binh và bộ binh. Đến 10 giờ thì thành Gia Định thất thủ. Sau khi chiếm thành Gia Định, thực dân Pháp gấp rút quy hoạch Sài Gòn thành một đô thị lớn nhằm phục vụ mục đích khai thác thuộc địa và làm nơi cư trú cho quan chức Pháp. Thành phố Sài Gòn khi đó được thiết kế theo mô hình của châu Âu, nơi đặt văn phòng nhiều cơ quan công vụ như là dinh thống đốc, tòa án, tòa giám mục, v.v. trở thành một trong những trung tâm kinh tế văn hóa lớn của Đông Dương thuộc Pháp. Pháp chia Nam Kỳ thành các tỉnh nhỏ. Khu vực giữa miền Đông Nam Kỳ bao gồm một số tỉnh như là Gia Định, tỉnh Chợ Lớn, tỉnh Thủ Dầu Một và tỉnh Bà Rịa. Hai thành phố quan trọng là thành phố Sài Gòn và thành phố Chợ Lớn nằm khá gần nhau. Tuy nhiên người làm video không rõ lúc này hai thành phố có độc lập về mặt quản trị với các tỉnh hay không. Thủ Dầu Một và Bà Rịa cũng giữ vai trò là trung tâm hành chính của hai tỉnh tương ứng. Riêng Cap Saint-Jacques, người Pháp đã định hình đô thị Cap là một đô thị nghỉ dưỡng ven biển, kết hợp phòng thủ quân sự chiến lược.
Sau Hiệp định Geneva, đất nước tạm chia cắt thành hai miền. Sài Gòn sau đó trở thành trung tâm chính trị của thể chế Việt Nam Cộng Hòa, tổ chức thành Đô thành Sài Gòn, một đơn vị hành chính độc lập với các tỉnh. Năm 1975, trong cuộc tấn công và nổi dậy mùa xuân, Sài Gòn chính là điểm đầu não quan trọng nhất. Các cánh quân cách mạng tiến vào Sài Gòn, giành thắng lợi, chấm dứt thời kỳ chia cắt, mở ra thời kỳ thống nhất đất nước từ Bắc tới Nam. Ngày 2 tháng 7 năm 1976, Sài Gòn gia định đổi tên là thành phố Hồ Chí Minh. Địa bàn thành phố lúc đó khá nhỏ. Tháng 8 cùng năm, Hội đồng Chính phủ ban hành nghị định thành lập huyện Côn Sơn thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, do cách xa về mặt địa lý và để tạo điều kiện quản lý công việc trong tình hình mới, huyện Côn Sơn giao về cho tỉnh Hậu Giang quản lý vào tháng 1 năm 1977. Năm 1978, thành phố mở rộng thêm về phía Nam khi sáp nhập huyện Duyên Hải của tỉnh Đồng Nai, sau này là huyện Cần Giờ. Thành phố lúc này được tổ chức thành các quận và huyện. Ngày 1 tháng 1 năm 2021, thực hiện thêm mô hình thành phố trong thành phố đầu tiên trong cả nước tại thành phố Thủ Đức. Ngày 12 tháng 6 năm 2025, Quốc hội ban hành nghị quyết sắp xếp đơn vị hành chính cấp tỉnh. Theo đó thì sáp nhập tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và tỉnh Bình Dương vào thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời bãi bỏ đơn vị hành chính cấp huyện, tổ chức thành chính quyền hai cấp là cấp thành phố và cấp cơ sở, bao gồm xã, phường và đặc khu. Hiện nay thì thành phố quản lý địa bàn rộng từ Dầu Tiếng, Củ Chi ở phía Tây, Bầu Bàng, Phú Giáo ở phía Bắc, Sài Gòn, Gia Định, Chợ Lớn ở trung tâm, tới Bình Châu, Xuyên Mộc, Vũng Tàu ở phía Đông và đặc khu Côn Đảo ở phía Nam. Thành phố có hình thù hơi lạ. Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong khu vực Nam Bộ Việt Nam, cách thủ đô Hà Nội khoảng 1.680 km theo đường cao tốc Bắc Nam phía Đông, cách thủ đô Phnom Penh, nước bạn Campuchia 226 km theo đường xuyên Á số 1. Trên bình diện rộng hơn, thành phố này cũng là đô thị lớn nằm gần chính giữa của khu vực Đông Nam Á nhất. Khi vẽ một đường tròn có bán kính 1.600 km tính từ thành phố Hồ Chí Minh, thì 9 trên 11 quốc gia thành viên ASEAN có thủ đô nằm trong đường tròn này. Vị trí khá thuận lợi trong giao thương và kết nối hàng không khu vực. Trên bộ, thành phố chủ yếu tiếp giáp với tỉnh Đồng Nai ở phía đông và Tây Ninh ở phía tây. Ngoài ra còn một phần nhỏ cũng ở phía đông, giáp với tỉnh Lâm Đồng. Trên biển, ngoài giáp vùng biển Lâm Đồng, thành phố cũng tiếp giáp với hầu hết các tỉnh thành Tây Nam Bộ, bao gồm Đồng Tháp, Vĩnh Long, thành phố Cần Thơ và Cà Mau. Các bạn không nghe lộn đâu, vùng biển thành phố Hồ Chí Minh giáp với vùng biển Cà Mau là thiệt đó. Như vậy thì trong tất cả các tỉnh thành Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh chỉ duy nhất không tiếp giáp với tỉnh An Giang mà thôi. Thành phố có diện tích tự nhiên là 6.772 km², còn vùng biển nội thủy theo ước tính không chính xác là tầm khoảng 20 mấy ngàn cây số vuông, vùng thềm lục địa trên 100.000 cây số vuông. Có thể phân thành phố thành 4 khu vực là khu vực thuộc thành phố Hồ Chí Minh trước đây là trung tâm đô thị, kinh tế, tài chính, khu vực thuộc tỉnh Bình Dương là trung tâm công nghiệp mới, phần thuộc đất liền Bà Rịa Vũng Tàu cũ là trung tâm dầu khí, logistics và du lịch biển. Vùng còn lại là quần đảo Côn Sơn hay đặc khu Côn Đảo là khu vực du lịch sinh thái hải đảo và hậu cần trên biển. Chiều dài Bắc Nam của thành phố nếu tính từ Phú Giáo tới Côn Đảo là 318 km, tuy nhiên chưa phải là hai điểm xa nhất. Nếu tính tới cụm đảo Hòn Anh, Hòn Em trong quần đảo này thì tới hơn 330 km, tức là dài hơn khoảng cách từ trung tâm thành phố Hồ Chí Minh tới đảo Phú Quốc của tỉnh An Giang hay là Phú Quý của Lâm Đồng. Tuy nhiên, chiều ngang của thành phố ở nơi hẹp nhất chỉ là 6,60 km, gần 7 km. Chênh lệch dữ hang ở xã Nhà Bè, Hiệp Phước tạo thành một cái eo khiến thành phố vừa rộng lại vừa hẹp. Nhưng mà trên thế giới này không thiếu những nơi có hình thù kỳ lạ, thậm chí có nơi tách rời hay là có những phần đất nằm trong các địa phương khác. Thành phố Hồ Chí Minh cũng không có gì lấy làm quá lạ. Đôi nét về điều kiện tự nhiên. Thành phố nằm trên vùng cửa sông của hệ thống sông Đồng Nai, con sông nội địa dài nhất Việt Nam, bắt nguồn từ cao nguyên miền Trung Việt Nam. Điểm hẹp nhất của thành phố cũng là nơi phân nhánh nổi bật nhất của dòng sông trước khi đổ ra biển. Dân gian có câu nhà bè nước chảy chia hai, ai về Gia Định, Đồng Nai thì về. Ngoài dòng chính thì ba phụ lưu quan trọng chảy qua thành phố là sông Bé ở phía Bắc, hợp lưu với dòng chính ngay dưới đập thủy điện Trị An. Sông Bé cũng đi qua hồ thủy lợi Phước Hòa. Sông Sài Gòn từ biên giới Việt Nam Campuchia chảy về phía tây thành phố. Tại nơi giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh và tỉnh Đồng Nai cũng được xây dựng hồ thủy lợi Dầu Tiếng, một trong những hồ thủy lợi nhân tạo lớn nhất ở khu vực Đông Nam Á. Sau đó chảy về Thủ Dầu Một qua trung tâm thành phố, hợp lưu với dòng chính tại mũi đèn đỏ gần cầu Phú Mỹ. Đây là mũi đèn đỏ đây các bạn.
Dòng chính Đồng Nai bên phải, sông Sài Gòn bên tay trái. Sông Sài Gòn là hồn cốt phố thị Sài Gòn xưa. Thực tế hơn thì nó là nguồn nước chính cung cấp cho các nhà máy nước quan trọng trên địa bàn thành phố hiện nay. Một phụ lưu của sông Đồng Nai nữa nhưng mà không ảnh hưởng nhiều đến địa phương là sông Vàm Cỏ, chỉ qua địa giới một chút ở nơi giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh và Đồng Tháp. Ba con sông khác ở phía đông là sông Thị Vải, sông Vinh và sông Ray. Địa hình phần đất liền của thành phố phân thành hai khu vực rõ rệt. Ở bờ đông sông Sài Gòn, sông Đồng Nai, địa hình bán trung du, cao trên 20 m. Riêng phần nội địa thuộc Bà Rịa Vũng Tàu cũ cao phổ biến trên 50 m so với mực nước biển. Cũng là nơi tập trung đồi núi chủ yếu của thành phố Hồ Chí Minh mới. Các ngọn núi độc lập cao từ 100 đến trên 700 m. Vùng ở bờ tây sông Sài Gòn và vùng ven biển là những dãy đồng bằng thấp, chỉ cao từ 2 đến 4 m so với mực nước biển. Đặc biệt thì vùng cửa sông Đồng Nai do nguồn nước dồi dào và phân nhánh hết sức mạnh mẽ nên đã phân cách địa hình khu vực Cần Giờ thành nhiều cù lao và bán đảo. Thực chất đây là vùng đất do phù sa bồi, nó như là những đảo nhỏ, nhiều nơi có độ cao dưới 2 m. Đây là một hệ sinh thái rừng sát điển hình thuộc khu dự trữ sinh quyển thế giới Cần Giờ. Khu vực cửa sông cũng là hai vùng lõm tự nhiên là vịnh Rạch Rái và vịnh Đồng Tranh, hay còn gọi là cửa Sòi Rạp. Đây là luồng tàu tự nhiên ra vào thành phố, đang hình thành nên những cụm cảng nước sâu quy mô nhất nước ta. Quần đảo Côn Sơn có địa hình phổ biến là núi, khá dốc, độ cao 400-500 m và những thung lũng hẹp. Khoáng sản trên địa bàn là đất sét, cao lanh và đá xây dựng. Đặc biệt, vùng biển thành phố hình thành nên hai bể trầm tích là bể Cửu Long và bể Nam Côn Sơn, vùng khai thác dầu khí trọng điểm của nước ta. Giao thông. Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những nơi có tình trạng giao thông phức tạp nhất nước ta. Hệ thống giao thông nội đô có thể chia thành 3 kiểu: kiểu quy hoạch sớm, kiểu tự phát và kiểu quy hoạch mới đây. Kiểu thứ nhất có thể thấy ở các phường như là Sài Gòn, Bến Thành, Tân Định, Bàn Cờ, vân vân, tức là trung tâm đô thị cũ của Sài Gòn, trung tâm của Vũng Tàu. Ở đây thì đường xá trật tự. Những khu vực phát triển từ năm 1980 đến khoảng những năm 2010 thì có thể bắt gặp ở hầu hết các địa bàn thuộc các quận cũ của phía Tây Sài Gòn như là Tân Phú, Tân Bình, quận 11, quận 12, vùng Dĩ An, Thuận An, vân vân. Điển hình là đường xá không có quy củ, nhà cửa san sát. Đây là những vùng thường xuyên kẹt xe ở thành phố Hồ Chí Minh chứ không phải là khu vực trung tâm. Khu vực quy hoạch bài bản mới đây có thể bắt gặp ở phường Bình Dương, tức là thành phố mới Bình Dương hồi xưa đó, Bến Cát, Bầu Bàng, chung quanh Vũng Tàu nói chung, đô thị cảng Phú Mỹ. Đây là những nơi giao thông đồng bộ, có tầm nhìn, dễ kết hợp với các hình thức giao thông mới. Quốc lộ có một số tuyến có thể kể đến như là quốc lộ 1, quốc lộ 51, quốc lộ 50, quốc lộ 13, quốc lộ 22. Hệ thống đường cao tốc có CT01 nối miền Đông và miền Tây, bao gồm các đoạn thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây, Bến Lức, Long Thành, thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương. 4 đường vành đai 1, 2, 3, 4, đường cao tốc Biên Hòa, Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh, Thủ Dầu Một, Trân Thành. Đường sắt đô thị hiện đang vận hành tuyến số 1 từ trung tâm thành phố đi bến xe miền Đông mới, dự kiến sẽ nối dài tới Bình Dương. Đồng thời đang triển khai tuyến số 2 Bến Thành, Tham Lương. Tầm nhìn đến năm 2050, khu vực trung tâm Sài Gòn có 558 km, Bình Dương có 335 km và khu vực Vũng Tàu có 125 km đường sắt đô thị. Như vậy, toàn thành phố sẽ có khoảng 1.000 km đường sắt đô thị với hơn 20 tuyến. Trong khuôn khổ video này thì người làm video không nêu cụ thể. Khi nào vận hành thì em sẽ cập nhật thông tin ở những video tiếp theo. Trên địa bàn có 2 sân bay, một sân bay quốc tế là Tân Sơn Nhất, kết nối các đường bay đến nhiều quốc gia trọng điểm ở khu vực châu Á, một số địa điểm ở châu Âu, Bắc Mỹ và châu Úc với hơn 9.000 chuyến bay mỗi tháng. Đây cũng là sân bay bận rộn nhất Việt Nam. Năm rồi tổng lượng hành khách sử dụng sân bay này là 39 triệu lượt. Một sân bay quốc nội đặt tại đặc khu Côn Đảo thì nó nhỏ hơn đáng kể. Hiện chỉ có một vài đường bay, chủ yếu nhất là từ Tân Sơn Nhất và Cần Thơ. Để giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất thì một sân bay mới được xây dựng ở Long Thành. Tuy sân bay này không nằm trong địa giới thành phố mà nó thuộc tỉnh Đồng Nai, nhưng cách đều 3 trung tâm đô thị chính của thành phố Hồ Chí Minh với khoảng cách trên dưới 50 km. Hiện thành phố có một tuyến đường sắt Bắc Nam, Sài Gòn, Hà Nội, với 2 ga chính là ga Sài Gòn và ga Dĩ An. Sắp tới sẽ có đường sắt tốc độ cao Bắc Nam và tuyến đường sắt tốc độ cao Bình Dương, Sài Gòn, Cần Thơ. Kinh tế, hệ thống cảng biển. Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay là một trong những trung tâm logistics quan trọng nhất của cả nước. Hệ thống cảng bao gồm 3 khu vực chính: cảng Sài Gòn cũ ở nội thành, cụm cảng Cái Mép, Thị Vải và dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Cảng Sài Gòn được hình thành từ cuối thế kỷ 19 do người Pháp xây dựng, có vai trò như là một trung tâm thương mại quân sự của Đông Dương. Với vị trí nằm dọc theo bờ sông Sài Gòn, khu vực xưởng đóng tàu Ba Son, bến Nhà Rồng từng là nơi tấp nập tàu thuyền quốc tế. Trong suốt thế kỷ 20, cảng Sài Gòn là đầu mối xuất nhập khẩu hàng hóa lớn nhất miền Nam. Tuy nhiên, kể từ đầu thế kỷ 21, do quá trình đô thị hóa nhanh chóng cùng với hạn chế về không gian, luồng tàu không đủ sâu, khu cảng nội thành dần được di dời về phía nam như là khu Hiệp Phước, Nhà Bè, đồng thời hình thành cụm cảng Cái Mép Thị Vải trên cửa sông Thị Vải thuộc đô thị Phú Mỹ. Đây là cụm cảng nước sâu quan trọng ở Việt Nam, có độ sâu tự nhiên từ 14 đến 16 m, có thể tiếp nhận tàu container có tải trọng lên tới 200.000 deadweight. Cụm cảng này gồm nhiều cảng thành viên như cảng quốc tế Cái Mép, Tân Cảng Cái Mép, SPBSA, liên danh SSIT, có khả năng bốc dỡ hàng hóa trực tiếp đi châu Âu, bờ đông nước Mỹ mà không cần trung chuyển qua các cảng của khu vực như là Hồng Kông hay là Singapore. Năm rồi, cụm cảng có tổng sản lượng hàng hóa vượt 138 triệu tấn. Cụm cảng này đang giữ vai trò chủ lực trong xuất khẩu công nghiệp và phát triển chuỗi cung ứng toàn cầu của khu vực phía Nam. Năm 2024, Chính phủ chấp thuận chủ trương đầu tư dự án cảng trung chuyển quốc tế tại Cần Giờ, ở Cù Lao Phú Lợi hay dân dã gọi là Cù Lao Con Chó, nằm gần cụm cảng Cái Mép hiện hữu. Cảng có thể tiếp nhận tàu container trọng tải lớn nhất hiện nay, 250.000 deadweight, điều mà chưa cảng nào tại Việt Nam đủ điều kiện tiếp nhận. Công trình có tổng vốn đầu tư là 5,45 tỷ đô la Mỹ, sẽ được đầu tư chủ yếu từ nguồn vốn tư nhân là liên danh giữa cảng Sài Gòn và Terminal Investment Limited Holding SA, là đơn vị thành viên của hãng tàu lớn nhất thế giới MSC. Khi hoàn thành thì đơn vị này sẽ di dời một phần hoạt động trung chuyển về Việt Nam. Công trình chia làm 7 giai đoạn, trong đó giai đoạn đầu sẽ xong trong năm 2027. Một mặt thì cảng này giảm áp lực cho cảng Cái Mép, mặt khác thì nó chú trọng chủ yếu vào vai trò trung chuyển, tăng khả năng cạnh tranh của thành phố Hồ Chí Minh với các đô thị cảng trong khu vực Đông Nam Á. Các ngành kinh tế. Một trong những lý do hợp nhất Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu với thành phố Hồ Chí Minh có thể là do sự phát triển khá đồng đều. Cả ba nơi đều giữ thế mạnh chủ yếu là ngành công nghiệp và dịch vụ. Tỷ trọng ngành nông nghiệp của ba địa phương này thì chiếm không đáng kể. Thành phố Hồ Chí Minh trước đây có 4 ngành công nghiệp trọng điểm là cơ khí, điện tử, công nghệ thông tin, hóa dược, cao su nhựa và chế biến lương thực thực phẩm. Bà Rịa Vũng Tàu là công nghiệp dầu khí, hóa dầu, luyện kim và công nghiệp chế biến chế tạo. Bình Dương được coi là công xưởng của Việt Nam với rất nhiều khu công nghiệp với các ngành công nghiệp thế mạnh là dệt may, da giày, điện tử, chế biến gỗ, gốm sứ và công nghiệp hỗ trợ. Khu vực Bà Rịa Vũng Tàu thì có 13 khu công nghiệp, dự kiến sẽ tăng lên 24 vào năm 2030. Ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh trước đây thì có 21 khu công nghiệp. Khu vực Bình Dương thì có 29 khu công nghiệp. Quy hoạch đến năm 2030 thì tổng số khu công nghiệp trên địa bàn của khu vực Bình Dương là 43 với tổng diện tích hơn 18.000 ha. Tính chung đến năm 2030, toàn thành phố Hồ Chí Minh mới có hơn 100 khu công nghiệp, khu chế xuất các loại. Ngành dịch vụ của thành phố bao gồm những ngành đứng top đầu của cả nước như là tài chính, ngân hàng, dịch vụ cảng biển, thương mại và du lịch. Ngành du lịch địa phương thì rất là khủng luôn. Chắc nếu mà tính chung thì phải vượt qua con số là 50 triệu lượt khách. Tức là lượt khách đến thành phố này sẽ nhiều hơn một nửa so với dân số Việt Nam. Quy mô kinh tế. Trước đây, quy mô kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu lần lượt đứng thứ nhất, thứ ba và thứ 6. Sau sáp nhập thì quy mô kinh tế của thành phố tính chung là hơn 2.715.000 tỷ đồng, khoảng 114 tỷ đô, chiếm khoảng 1/4 GDP của cả nước. Với quy mô dân số 13.706.000 người thì tổng sản phẩm địa bàn bình quân đầu người là khoảng 8.300 đô la Mỹ trên người, gấp đôi so với trung bình cả nước. Đánh giá tiềm năng, thách thức. Nếu mà tính quy mô kinh tế của thành phố như vừa rồi thì nó bỏ xa tổng sản phẩm quốc nội của 5 nền kinh tế nhỏ nhất ASEAN và gấp 4 lần so với Campuchia. Còn theo thống kê của trang Cà Phê F thì con số này vượt qua quy mô kinh tế của vùng đô thị Kuala Lumpur khoảng 80 tỷ đô, Jakarta 100 tỷ đô, đồng thời tiệm cận vùng đô thị Bangkok 130 tỷ đô. Tuy nhiên thì con số này vẫn nhỏ hơn đáng kể so với Singapore 500 tỷ đô và Thượng Hải 700 tỷ đô. Dân số gần 14 triệu nên đây cũng là đô thị lớn nhất Đông Nam Á nếu mà chỉ tính theo quy mô dân số trong phạm vi hành chính, vượt qua Bangkok, Jakarta và Manila. Nhưng mà nếu tính theo trong phạm vi vùng đô thị thì thành phố Hồ Chí Minh có thể là không đứng nhất. Lợi thế khi sáp nhập tạo ra sự bổ sung của các địa phương, hoàn thiện các chức năng đầy đủ của một siêu đô thị tầm cỡ khu vực.
đồng thời giúp cho việc giảm sức ép đô thị của thành phố Hồ Chí Minh cũ có thể tiếp tục đầu tư các khu công nghiệp, các khu dân cư và đô thị bên ngoài khu vực nội đô, nâng cao chất lượng sống của dân cư thành thị. Tuy nhiên, trước đây mỗi tỉnh đều có quy hoạch riêng của mình. Việc điều chỉnh quy hoạch chung cho toàn thành phố là một vấn đề. Những thách thức về hạ tầng, kết nối chưa được liền mạch, việc di chuyển đến trung tâm đôi khi phải đi qua địa giới của các tỉnh khác. Phạm vi địa giới trải rộng, có nơi cách trung tâm tới 200-300 cây số. Dù khá giống nhau, nhưng mỗi tỉnh trước đây đều có những thách thức riêng của mình. Chẳng hạn như là tình hình an ninh trật tự mấy năm nay tại các vùng công nghiệp mới, tắc nghẽn giao thông, sụt lún ở trung tâm thành phố, các công tác như là chống ngập, quản lý vùng hải đảo, đảm bảo an ninh quốc phòng, vân vân. Các vấn đề về giải ngân, điều tiết ngân sách. Một thành phố phải kham rất nhiều thứ là một thách thức không hề nhỏ. Tóm lại, dù đáng tự hào là một đô thị tầm cỡ của khu vực, nhưng thành phố Hồ Chí Minh cũng đứng trước những yêu cầu không hề nhỏ. Thì trước khi kết thúc video, chúng ta sẽ dạo quanh một vài địa điểm nổi bật của thành phố nha. Thành phố Hồ Chí Minh chỉ hơn 300 năm, nhưng đó là những thế kỷ đầy biến động, để lại cho thành phố một bề dày văn hóa kiến trúc đặc sắc. Các công trình kiến trúc Đông Dương còn lại trong thành phố khá nhiều, tập trung chủ yếu ở khu vực trung tâm với các tòa nhà như là Ủy ban thành phố hay còn gọi là Dinh xã Tây, Bưu điện thành phố, nhà hát lớn, hàng loạt bảo tàng đậm chất văn hóa Việt Nam và Nam Bộ nói riêng. Thành phố cũng là nơi sinh sống của rất nhiều dân tộc, có thể tìm thấy gần như tất cả các dân tộc sinh sống trên đất nước Việt Nam ở Sài Gòn. Sự xuất hiện của hầu hết các cơ sở tôn giáo được công nhận trên đất nước. Đó là những cái công trình tôn giáo không chỉ sâu lắng về tâm linh mà còn đẹp về kiến trúc. Như chúng ta đang thấy, đây là Điện Ngọc Hoàng, đậm chất người Hoa. Còn đây là chùa Bửu Long, giống hệ hướng của khu vực Nam Á ha. Nói tới sáng thì chắc chưa hết những công trình tôn giáo của thành phố. Thí dụ như là chúng ta còn có chùa Vĩnh Nghiêm, Nam Thiên Nhất Trụ, chùa Hội Khánh Thủ Dầu Một, Đại Tòng Lâm Phú Mỹ, chùa Chantarang-say, Phật giáo Nam Tông Khmer ở gần trên bờ kênh Nhiêu Lộc. Thành phố Hồ Chí Minh mới cũng đặc biệt ở một chỗ là 3 khu vực trước đây đều là 3 nơi đặt chánh tòa của các giáo phận Công giáo trên địa bàn miền Đông Nam Bộ, như là nhà thờ chánh tòa Tổng giáo phận Sài Gòn hay chúng ta quen gọi là nhà thờ Đức Bà, chánh tòa Bà Rịa, chánh tòa Phú Cường Thủ Dầu Một. Cùng với đó là rất nhiều nhà thờ lớn nhỏ trên địa bàn. Ngoài ra là các công trình thuộc Hồi giáo, Cao Đài, Hòa Hảo, Ấn Độ giáo, vân vân. Vùng biển Vũng Tàu là bãi biển đông đúc nhất của Đông Nam Bộ. Bãi biển sóng lớn nhưng mà khá thoải, khá an toàn. Thành ra từ lâu đây là nơi nghỉ dưỡng cho toàn quyền Đông Dương, Hoàng đế Bảo Đại và nhiều tầng lớp dân chúng trong xã hội. Các bãi biển nổi tiếng không kém là Long Hải hay những bãi biển Bình Châu, Hồ Tràm cũng là các địa điểm du lịch biển mới của thành phố Hồ Chí Minh. Những lễ hội cũng là đặc trưng của vùng Sài Gòn mở rộng với các ngày lễ hội như là Vu Lan, ngày đua xe đạp tranh cúp truyền hình thành phố Hồ Chí Minh, lễ hội chùa Bà Bình Dương, lễ hội Ngư Ông, Cần Giờ, Vũng Tàu. Đặc biệt là ngày lễ mừng năm mới, nếu mà chọn thành phố Hồ Chí Minh là nơi đón năm mới thì là đúng bài luôn. Về phía bắc thành phố là những hình ảnh hiếm hoi bình lặng với hồ Dầu Tiếng, địa đạo Củ Chi, các vườn trái cây ven sông Sài Gòn, thưởng thức đặc sản măng cụt lái thiêu. Côn Đảo là vùng đảo xanh rờn. Chuyến bay đến đây từ Tân Sơn Nhất được coi là chuyến bay trong nội thành thành phố Hồ Chí Minh. Hệ thống các đảo quan trọng của đất nước với hệ thống động thực vật phong phú, những ký ức lịch sử và hành trình di cư của người Việt trên các đảo xa. Nói chung là đẹp, các bạn có thể tìm xem video về vùng đảo này, đã hơn 1 triệu lượt xem rồi đó. Không chắc nhưng mà 90% mọi người sẽ nói đêm ở Việt Nam thì không nơi nào sôi động bằng Sài Gòn. Đèn Sài Gòn ngọn xanh ngọn đỏ mà. Những phố đi bộ như là Nguyễn Huệ, phố Tây Bùi Viện, khu vực trước chợ Bến Thành, đường Thái Văn Lung, bến Bạch Đằng là một màu sắc rất đặc biệt khi mà mặt trời vừa tắt. Có thể ngồi uống cốc bia, nghe tiếng nhạc sập sình mà nhớ mang theo thuốc nhỏ mắt nha, để nhìn mọi thứ rõ ràng hơn. Ẩm thực thành phố cũng chiều lòng tất cả mọi người vì món gì cũng có thể tìm thấy ở trên đất Sài Gòn. Và đó là thành phố Hồ Chí Minh, vùng đất trẻ nhưng mang trong mình sứ mạng lớn. Cảm ơn anh chị đã chọn xem video. Chúng ta sẽ còn gặp lại Sài Gòn trong những video kế tiếp. Anh chị nhớ bấm đăng ký nha. Và ủng hộ tài chính thì em cũng xin phép không từ chối. Xin trân trọng cảm ơn.